Ồ, đây là một con chim non đây các bạn ơi. Wow. Ơi, ơi. Ơi. Nó có chân. Nó tính đứng dậy, nó bò đi trèo chạy đi các bạn ạ. Tí nó ngã luôn. Ngồi y nó ngã này. Ý. Các bạn ơi, hôm nay mình phát hiện một tổ chim do hôm nay trời mưa này nên nó đã bị rơi xuống đất rồi các bạn. Mình đã nhìn nhặt được một tổ chim nó bị rơi xuống đất và nó chỉ có một con chim thôi, một con chim con thôi các bạn ạ. Hôm qua chắc là do trời mưa này các bạn này, trời mưa ướt hết cây cối của nhà mình rồi đây. Lên gió to quá là nó bị rơi mất con chim. Hôm nay mình sẽ cho các bạn xem con chim của mình hôm nay mà mình kiếm được nha các bạn nhé. Đây này các bạn ơi. Đó, đấy, mình lại kiếm được một con chim, một tổ chim nó bị rơi xuống, mình kiếm được ở ngoài sân nữa các bạn. Há mồm ra này. Nó đói đang há mồm ra này các bạn ơi. Mình sẽ đang ra cho các bạn xem con đây là chim gì nhá. Wow, đây này con chim vành khuyên đấy các bạn, gần giống con chim sâu các bạn ơi. Nó bé teo luôn. Đã có mỗi một con thôi các bạn. Mình thấy cái tổ này nó rơi xuống hôm qua trời mưa chắc gió to rơi xuống mỗi một con thôi các bạn ơi. Đây. Đó, con chim này vẫn còn chưa biết bay đâu các bạn. Nó mọc nhiều lông rồi nhưng mà nó vẫn còn chưa biết bay đâu. Nó vẫn còn bé rồi các bạn này. Trời bước ra rồi. Đấy, chắc là tầm này nó đang nhớ mẹ lắm đấy các bạn. Không thấy, mình vẫn để nó ở ngoài sân đây nhưng mà không thấy các mẹ nó đến đón nó các bạn ạ. Tí nữa mình phải đi, nó đói rồi các bạn ơi. Chắc mình phải đi kiếm thức ăn cho nó ăn thôi. Nó đang nó há mồm ra nó ăn tay con à. Đó, nó đòi trở ra ngoài là các bạn ơi. Cẩn thận ngã bây giờ. Trở ra ngoài nó ngã bây giờ. Đó, chắc nó đòi ăn đấy các bạn. Nó đang đói bụng sao ấy. Nó đang đói bụng, nó đang đòi ăn đấy các bạn ơi. Con đây lấy thức ăn cám này cho ăn nhưng mà bố vào đấy cho nó đi con. Để bố cho nó ăn này. Tí thì nó ngã luôn các bạn ơi. Nó đòi trèo ra ngoài đấy các bạn. Để có bước ra. Nuôi nãy giờ nó đòi trèo ra ngoài luôn đấy các bạn ạ. Ngoan. Bây giờ lớn lên thì mình sẽ bay được, mình sẽ bay đi nhá. Ngoan nào. Ôi nó đòi mổ à.